Đã bao lâu rồi bạn chưa thực sự ngồi yên? Đã bao lâu rồi bạn chưa cho phép đôi vai mình rũ xuống, trút bỏ những gánh nặng vô hình mà ta cứ mãi miết mang vác suốt những tháng năm qua? Có phải hôm nay thế giới ngoài kia quá ồn ào với bạn không? Có phải những tranh đua, những lời nói sát thương hay những áp lực cơm áo gạo tiền đang làm trái tim bạn co thắt lại? Nếu câu trả lời là có, thì hãy xem như duyên lành đã đưa bạn đến đây ngay giây phút này. Hãy tìm cho mình một chỗ ngồi thật thoải mái, có thể là bên cạnh khung cửa sổ hay tựa lưng vào chiếc ghế quen thuộc. Hãy nhắm mắt lại một chút, hít một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ nhàng. Cuộc đời này suy cho cùng cũng giống như một dòng sông lớn, có lúc êm đềm phẳng lặng, phản chiếu cả bầu trời xanh ngắt, nhưng cũng có lúc thác ghềnh, bão tố, cuốn phăng đi mọi sự bình ổn mà ta cố công xây dựng. Chúng ta những con thuyền nhỏ bé giữa dòng sông ấy, thường đau khổ không phải vì dòng nước dữ, mà vì ta cứ cố sức chèo chống ngược dòng. Ta gồng mình lên để chống trả lại những điều bất như ý. Ta đau vì ta muốn mọi thứ phải theo ý mình. Ta khổ vì ta không chịu chấp nhận rằng bất như ý là một phần tất yếu của kiếp nhân sinh. Nhưng bạn biết không, giữa cơn bão dữ dội nhất, cái cây nào cứng nhắc nhất thường là cái cây dễ gãy đổ nhất. Ngược lại, những loài cỏ mềm hay những cành liễu rũ, biết nương theo gió, biết cúi mình xuống, lại là những sinh mệnh sống sót và vươn lên mạnh mẽ nhất khi bão tan. Đó không phải là sự hèn nhát, đó là trí tuệ của thiên nhiên. Đó là bài học vĩ đại về chữ nhẫn. Hôm nay, tôi muốn mời bạn cùng đi vào một hành trình sâu thẳm của tâm thức. Chúng ta sẽ không nói về chữ nhẫn như một sự cam chịu đắng cay, nuốt nước mắt vào trong. Chúng ta sẽ nói về nhẫn như một nghệ thuật sống, một liều thuốc chữa lành, và là chiếc chìa khóa vạn năng để mở cánh cửa của sự bình yên. Hãy cùng tôi bước đi thật chậm rãi qua từng cung bậc của chữ nhẫn, để thấy rằng muốn bình yên thì phải biết nhẫn. 1. Nhẫn đời để lòng mình thanh thản, không sân si chuyện nhỏ. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao chúng ta thường cảm thấy mệt mỏi đến kiệt sức vào cuối ngày, dù đôi khi ta chẳng làm việc gì quá nặng nhọc về thể xác? Câu trả lời nằm ở tâm trí của chúng ta. Mỗi ngày chúng ta va chạm với hàng trăm, hàng nghìn sự việc nhỏ nhặt. Một ánh nhìn thiếu thiện cảm của người qua đường, một tiếng còi xe inh ỏi, một lời nhận xét vô tình trên mạng xã hội, hay một cơn mưa bất chợt làm ướt áo. Những chuyện nhỏ nhặt ấy tựa như những hạt bụi. Một hạt bụi thì chẳng đáng là bao, nhưng nếu ta cứ để tâm, cứ gom nhặt từng hạt bụi ấy vào lòng, thì chẳng mấy chốc tâm hồn ta sẽ trở thành một kho chứa đầy rác rưởi và bụi bặm. Cổ nhân có dạy nhẫn đời để lòng mình thanh thản, không sân si chuyện nhỏ. Nhẫn đời ở đây không có nghĩa là bạn để cho người đời chà đạp, mà là bạn đủ rộng lớn để không chấp nhặt những điều vụn vặt. Hãy tưởng tượng tâm bạn như một vũng nước nhỏ. Nếu ai đó ném một nắm muối vào, vũng nước ấy sẽ trở nên mặn chát, không thể uống được. Nhưng nếu tâm bạn rộng lớn như một dòng sông, hay mênh mông như đại dương, thì dù người đời có ném vào đó bao nhiêu muối, nước sông vẫn ngọt lành, biển cả vẫn xanh trong. Về mặt tâm lý học, khi chúng ta sân si với những chuyện nhỏ, não bộ sẽ kích hoạt cơ chế phòng vệ, tiết ra cortisol, là một loại hormone căng thẳng. Nó bào mòn năng lượng sống của bạn, làm bạn già đi nhanh chóng và mất đi khả năng cảm nhận niềm vui. Vậy nên, thực hành nhẫn đời chính là một hành động yêu thương bản thân sâu sắc nhất. Khi gặp một chuyện trái ý nhỏ nhặt, hãy thử dừng lại 3 giây. Hít vào, tôi biết chuyện này đang xảy ra. Thở ra, chuyện này không đáng để đánh đổi sự bình yên trong tôi. Hãy nhìn sự đời như nhìn những đám mây bay. Mây đen rồi sẽ tan, mưa rồi sẽ tạnh. Tại sao phải để lòng mình vướng bận bởi những thứ vốn dĩ vô thường như thế? Nhẫn đời là mỉm cười với những điều không hoàn hảo, để giữ cho tâm mình trọn vẹn sự an nhiên. 2. Nhẫn thua để đầu óc nhẹ nhỏ, không bận chuyện hơn thua. Chúng ta đang sống trong một xã hội tôn sùng người chiến thắng. Từ nhỏ, ta đã được dạy phải đứng nhất lớp, lớn lên phải thành đạt hơn người, phải có nhà cao cửa rộng, phải đúng, phải thắng trong mọi cuộc tranh luận. Cái tôi của chúng ta được nuôi dưỡng quá lớn, đến mức ta sợ hãi hai chữ thất bại hay thua thiệt.
Nhưng bạn thương mến ơi, có bao giờ bạn thắng trong một cuộc tranh cãi với người thân, để rồi sau đó nhìn thấy giọt nước mắt của họ và lòng bạn lại trĩu nặng nỗi buồn? Có bao giờ bạn cố gắng tranh giành một làn đường khi kẹt xe, để rồi tim đập chân run, mệt nhoài vì sự bon chen? Đó là cái thắng của bản ngã, nhưng là cái thua của tâm hồn. Lời dạy thứ hai: nhận thua để đầu óc nhẹ nhõm, không bận chuyện hơn thua. Ý chữ thua ở đây nghe qua thì có vẻ tiêu cực, yếu đuối, nhưng trong triết lý nhà Phật và cả tâm lý học hành vi, chủ động chọn phần thua lại là đỉnh cao của sự tự do. Khi bạn tranh cãi, bạn đang trao quyền kiểm soát cảm xúc của mình cho đối phương. Họ nói một câu, bạn nhảy dựng lên một câu. Bạn trở thành nô lệ cho lời nói của người khác. Nhưng khi bạn chọn nhẫn thua, bạn cắt đứt sợi dây điều khiển đó. Ta tranh đúng sai, bạn mỉm cười chọn sự im lặng. Ta tranh quyền lợi, bạn lùi một bước để thấy trời cao biển rộng. Cái nhua này là sự buông bỏ gánh nặng đá tảng trên vai. Bạn không còn phải gồng mình lên để chứng minh mình tài giỏi, mình đúng đắn. Bạn trả mình về với sự chân thật, mộc mạc. Và kỳ lạ thay, khi bạn không còn muốn tranh giành với ai, thì cũng chẳng ai có thể tranh giành với bạn. Bạn trở thành bất khả chiến bại, vì bạn đâu có tham gia vào cuộc chiến nào. Hãy thử một lần trong cuộc tranh luận sắp tới. Hãy thử hít một hơi thật sâu, nhìn sâu vào mắt người đối diện và nghĩ, giữ được hòa khí quan trọng hơn là chứng minh mình đúng. Lúc đó, bạn sẽ thấy một luồng năng lượng mát lành chạy dọc sống lưng. Đó là sự giải thoát. Đầu óc bạn sẽ nhẹ bẫng như mây trời, không còn vướng bận bụi trần của sự hơn thua. Đó mới thực sự là chiến thắng vĩ đại nhất, là chiến thắng chính mình. 3. Những người nóng tính để giữ cho mình sự điềm tĩnh. Trong cuộc đời này, chắc chắn không ít lần ta gặp phải những người nóng tính. Họ như những ngọn núi lửa chực chờ phun trào, lời nói của họ như dao sắc, thái độ của họ như bão tố. Phản ứng tự nhiên của chúng ta thường là gì? Là lửa cháy đổ thêm dầu, là nóng giận đáp trả nóng giận. Và kết quả là cả hai cùng bị thiêu rụi trong đám cháy của sân hận. Nhưng lời dạy thứ ba nhắc nhở ta, những người nóng tính để giữ cho mình sự điềm tĩnh. Mà ở đây, chúng ta hãy nhìn dưới góc độ của lòng trắc ẩn. Một người hay nóng giận thực chất là một người đang đau khổ. Tâm họ đang bị nung nấu bởi những bất an, những sợ hãi hoặc những tổn thương chưa được chữa lành. Họ không biết cách xử lý cảm xúc của mình, nên họ xả nó ra ngoài một cách thiếu kiểm soát. Họ giống như một người đang bị bốc cháy. Họ vẫy vùng và vô tình làm bỏng những người xung quanh. Khi bạn nhìn họ bằng đôi mắt của sự thương cảm thay vì phán xét, bạn sẽ thấy không còn muốn giận họ nữa. Bạn thấy thương họ nhiều hơn. Ẩn với người nóng tính là một bài thực hành chánh niệm tuyệt vời. Khi họ to tiếng, bạn hãy quay về nương tựa vào hơi thở. Họ là gió bão, bạn hãy là ngọn núi. Gió bão có thể gầm gào quanh núi, nhưng núi vẫn đứng yên, trầm mặc và vững chãi. Sự điềm tĩnh của bạn chính là dòng nước mát lành nhất có thể dập tắt ngọn lửa trong họ. Các nhà tâm lý học đã chỉ ra hiệu ứng phản chiếu thần kinh. Khi bạn giữ được sự bình tĩnh, nhịp tim ổn định, giọng nói nhẹ nhàng, thì một cách vô thức, hệ thần kinh của người đang nóng giận cũng sẽ dần dần dịu lại theo bạn. Sự điềm tĩnh của bạn có sức mạnh lan tỏa và chữa lành. Vậy nên, lần tới khi đối diện với một cơn thịnh nộ, hãy tự nhủ mình là nước, họ là lửa. Nước mềm mại nhưng nước thắng được lửa. Mình sẽ dùng sự dịu dàng để ôm ấp nỗi khổ đau trong họ. Giữ được sự điềm tĩnh cho mình chính là bạn đang bảo vệ ngôi đền tâm hồn mình khỏi sự tàn phá của ngọn lửa sân hận bên ngoài. 4. Những người bướng bỉnh để sống êm và khỏi phiền lòng. Chúng ta đi tiếp đến một khía cạnh khác cũng đầy thử thách. Những người bướng bỉnh, cố chấp. Có lẽ xung quanh bạn hay ngay trong gia đình luôn có những người mà dù bạn có dùng bao nhiêu lý lẽ, bao nhiêu tình cảm để khuyên can, họ vẫn khăng khăng làm theo ý mình, dù điều đó là sai lầm rành rành. Cảm giác của chúng ta lúc đó thường là bất lực, là ức chế, muốn buông xuôi nhưng lại không đành lòng. Ta muốn thay đổi họ, ta muốn uốn nắn họ theo cái mà ta cho là đúng. Nhưng bạn ơi, nỗ lực thay đổi một người bướng bỉnh cũng giống như việc bạn cố gắng dùng tay không để bẻ gãy một thanh sắt nguội. Càng cố,
tay bạn càng đau, lòng bạn càng phiền não. Tười khuyên thứ tư: nhẫn người bướng để sống êm và khỏi phiền lòng. Mở đây, nhẫn mang ý nghĩa của sự chấp nhận và linh hoạt. Sự bướng bỉnh của một người thường xuất phát từ cơ chế bảo vệ cái tôi yếu ớt của họ, hoặc do nhận thức của họ chưa tới thời điểm để ngộ ra vấn đề. Mỗi người có một hành trình tiến hóa tâm thức riêng. Có những bài học họ bắt buộc phải tự trải nghiệm, tự vấp ngã mới có thể thấu hiểu. Lời khuyên của bạn, dù tốt đẹp đến đâu, nếu chưa đúng thời điểm thì cũng chỉ như nước đổ lá khoai. Ẩn với người bướng là học cách tôn trọng hành trình của họ. Thay vì đối đầu trực diện, hãy học cách của dòng nước, mềm mại chảy vòng qua. Nếu họ không nghe, hãy mỉm cười và dừng lại. Đừng gieo thêm những hạt giống tranh cãi vào mảnh đất đang khô cằn. Hãy để cuộc đời là người thầy vĩ đại dạy cho họ. Đôi khi, sự im lặng đầy bao dung của bạn lại có sức lay động mạnh mẽ hơn ngàn lời nói. Sống êm là khi bạn không để sự cố chấp của người khác tạo ra những gợn sóng trong lòng mình. Bạn hiểu rằng mình chỉ có trách nhiệm trao đi lời khuyên chân thành, còn việc đón nhận hay không là quyền của họ. Khi bạn buông bỏ mong cầu họ phải nghe theo mình, tự nhiên lòng bạn nhẹ bẫng. Sự phiền não tan biến như sương sớm gặp nắng mai. Bạn trả lại cho họ quyền được sai và trả lại cho mình quyền được bình yên. Người xưa thường nói, thương nhau lắm thì cắn nhau đau. Chính vì thương, vì kỳ vọng, vì quá gần gũi mà đôi khi chúng ta đánh mất đi sự kiên nhẫn cần thiết với những người ta yêu thương nhất. Hãy uống một ngụm trà ấm, hoặc đơn giản là nuốt nhẹ một hơi thở vào lồng ngực. Chúng ta sẽ tiếp tục lật dở những trang sách của lòng nhẫn trong các mối thâm tình. 5. Nhẫn cha mẹ là biết hiếu thuận. Bạn thương mến, ý trong tất cả những phép thực hành chữ nhẫn, có lẽ nhẫn với cha mẹ là bài học đau đáu nhất, nhưng cũng là bài học khiến ta rơi nước mắt nhiều nhất khi ngộ ra. Chúng ta thường dễ dàng kiên nhẫn với một người lạ, dễ dàng mỉm cười cảm ơn cô bán hàng, dễ dàng cúi đầu xin lỗi sếp. Nhưng lạ thay, khi trở về nhà, đối diện với cha mẹ già, ta lại hay cau có, gắt gỏng. Sao mẹ cứ hỏi mãi một chuyện thế? Bố làm rơi vãi hết cơm rồi kìa. Con đã nói bao nhiêu lần rồi, sao mẹ không nhớ? Những câu nói ấy thốt ra nhanh như một mũi tên, nhưng găm vào lòng người già một nỗi buồn sâu thẳm. Tời dạy thứ 5, nhẫn cha mẹ là biết hiếu thuận. Tại sao phải nhẫn? Hãy nhìn lại quy luật của sinh lão bệnh tử. Cha mẹ bạn đang đi về phía bên kia dốc của cuộc đời. Trí nhớ họ giảm sút, đôi tay họ run rẩy, đôi chân họ chậm chạp. Họ không cố tình làm phiền bạn, họ chỉ đang bất lực trước sự tàn phá của thời gian. Hãy nhớ lại ngày bạn còn bé thơ. Khi bạn tập đi, bạn ngã bao nhiêu lần, cha mẹ đã kiên nhẫn đỡ bạn dậy bấy nhiêu lần. Khi bạn tập nói, bạn bập bẹ những từ vô nghĩa, cha mẹ đã kiên nhẫn lắng nghe và mỉm cười hạnh phúc. Khi bạn làm đổ bát cháo, cha mẹ chưa bao giờ ngừng yêu thương bạn. Bây giờ, vị thế đã đảo ngược. Cha mẹ già đi, họ trở lại làm những đứa trẻ to xác. Lúc này, chữ nhẫn chính là thước đo của lòng hiếu thảo. Nhẫn với cha mẹ là sự thấu hiểu và biết ơn. Thay vì bực bội khi cha mẹ lẩm cẩm, hãy hít một hơi thật sâu và nghĩ, mình còn được nghe tiếng cha mẹ nói đã là một phước báu vô lượng rồi. Sẽ đến một ngày bạn muốn nghe lại những lời càm ràm ấy, muốn thấy lại dáng vẻ lóng ngóng ấy, nhưng chỉ còn là hư vô, là di ảnh trên bàn thờ lạnh lẽo. Thực hành chánh niệm với cha mẹ là khi cha mẹ nói nhiều, hãy lắng nghe bằng trái tim, không phải bằng tai. Họ nói vì họ sợ cô đơn, họ muốn kết nối với bạn. Khi cha mẹ làm sai, hãy nhẹ nhàng như cách họ từng dạy bạn cầm đũa. Đừng to tiếng, âm lượng của giọng nói tỷ lệ nghịch với sự hiếu thuận. Hãy nhẫn nại vỗ về tuổi già của cha mẹ như cách họ đã vỗ về tuổi thơ của ta. Bởi vì thời gian của họ không còn nhiều nữa đâu, bạn ơi. Đừng để đến khi cài lên ngực bông hồng trắng mới khóc than vì mình đã thiếu kiên nhẫn ngày xưa. 6. Nhẫn anh chị là giữ hòa khí trong nhà. Tục ngữ có câu, anh em như thể tay chân. Nhưng thực tế cuộc sống, bát đũa còn có lúc xô, huống chi là anh em kiến giả nhất phận. Những mâu thuẫn về tài sản, về quan điểm nuôi dạy con cái, hay những lời so sánh tị nạnh ai sướng ai khổ thường
khiến tình thâm rạn nứt. Tờ dạy thứ 6, nhẫn anh chị, là giữ hòa khí trong nhà. Dưới góc nhìn của triết lý duyên khởi, được sinh ra cùng một cha một mẹ, ăn cùng một mâm cơm, lớn lên dưới một mái nhà là cái duyên sâu dày từ nhiều kiếp. Chúng ta là những nhánh cây mọc ra từ cùng một thân. Nếu các nhánh cây đánh nhau, thân cây sẽ đau và gốc rễ sẽ héo hon. Ẩn ở đây không phải là nhu nhược để anh chị em lấn lướt, mà là nhẫn vì cái tình máu mủ, nhẫn vì nỗi lòng cha mẹ. Khi anh em tranh cãi, người đau lòng nhất chính là cha mẹ. Nhìn các con bất hòa, lòng cha mẹ như xác muối. Vậy nên bạn nhẫn nhịn người anh, người em của mình, chính là bạn đang báo hiếu cha mẹ một cách thiết thực nhất. Về mặt tâm lý, mỗi người anh, người chị, người em của bạn đều có những áp lực riêng, những gánh nặng cuộc đời riêng mà có thể họ không nói ra. Sự khó chịu của họ đôi khi là tiếng kêu cứu của một tâm hồn đang mệt mỏi. Khi bạn chọn chữ nhẫn, bạn chọn lùi một bước để nhìn rộng hơn. Thôi thì mình chịu thiệt một chút cũng được, lọt sàn xuống nia, đi đâu mà thiệt. Sự nhường nhịn của bạn là chất keo gắn kết. Khi bạn tử tế, bao dung, năng lượng ấy sẽ cảm hóa được người thân. Hòa khí là phong thủy tốt nhất của một gia đình. Nhà có hòa khí thì vượng, nhà có bất hòa thì lụi tàn. Hãy nhớ rằng bạn bè có thể chọn, nhưng anh em là định mệnh. Đến cuối cuộc đời, khi cha mẹ khuất núi, anh chị em là những nhân chứng sống duy nhất còn lại của tuổi thơ bạn, là những người duy nhất mang dòng máu giống bạn. Hãy trân trọng sợi dây liên kết thiêng liêng ấy bằng sự nhẫn nại và yêu thương. 7. Nhẫn vợ chồng là giữ cho tình còn ấm. Chúng ta bước đến một mối quan hệ được xây dựng trên sự tự nguyện, nhưng lại đòi hỏi sự tu tập nhiều nhất. Đó là vợ chồng. Khi yêu nhau, ta thấy nhau qua lăng kính màu hồng. Nhưng khi về chung một nhà, những tật xấu phơi bày, những áp lực cơm áo gạo tiền đè nặng, tình yêu nồng cháy ban đầu dần nhường chỗ cho những trách nhiệm, và đôi khi là cả sự nhàm chán. Từ dạy thứ 7, nhẫn vợ chồng là giữ cho tình còn ấm. Người xưa nói, tu 100 năm mới đi chung một chuyến thuyền, tu 1000 năm mới nên duyên vợ chồng. Cái duyên ấy lớn lao lắm, nhưng để duy trì nó, cần một chữ nhẫn khổng lồ. Chữ nhẫn giữa vợ chồng bao gồm nhẫn cái tính, nhẫn cái nết và nhẫn những lúc gian nan. Cái tính chồng nóng tính thì vợ bớt lời, vợ càm ràm thì chồng im lặng lắng nghe, hoặc giả vờ nghe cũng là một nghệ thuật. Không ai sinh ra là mảnh ghép hoàn hảo của ai cả. Chúng ta là những viên đá gồ ghề, hôn nhân là cái túi xốc va đập vào nhau đau đớn, để rồi cùng nhau nhẵn nhụi, tròn trịa. Những lúc gian nan là khi ốm đau, khi thất nghiệp, khi sa cơ lỡ vận. Lúc này chữ nhẫn biến thành chữ nghĩa, chữ tình, là nắm chặt tay nhau khi bão tố, không buông bỏ khi bạn đời vấp ngã. Trong tâm lý học hôn nhân, tiến sĩ John Gottman đã chỉ ra rằng sự hủy diệt của hôn nhân không bắt đầu từ những mâu thuẫn lớn, mà từ 4 kỵ sĩ: chỉ trích, khinh bỉ, phòng thủ và chiến tranh lạnh. Chữ nhẫn giúp ta hóa giải 4 kỵ sĩ này. Thay vì chỉ trích, ta nhẫn nại nói lên nhu cầu của mình. Thay vì chiến tranh lạnh, ta nhẫn nại mở lòng đối thoại dù đang giận run người. Vợ chồng không phải là chịu đựng một cuộc hôn nhân độc hại, mà là sự kiên trì vun đắp, tưới tê, tắm cho cái cây tình yêu mỗi ngày. Đừng mong cầu người bạn đời phải hoàn hảo. Hãy nhìn vào những điểm tốt của họ mà mỉm cười. Cơm sôi bớt lửa chẳng đời nào khê. Một người căng thì một người chùng. Sự nhẫn nại, dịu dàng chính là ngọn lửa giữ ấm cho ngôi nhà, để dù ngoài kia có bão tuyết, khi cánh cửa khép lại, bên trong vẫn là bình yên. 8. Nhẫn hàng xóm là biết sống khéo và thuận hòa. Ông bà ta dạy, bán anh em xa, mua láng giềng gần. Trong cuộc sống thường nhật, người hàng xóm là người ở ngay cạnh ta, thấy ta mỗi ngày, và đôi khi là người đầu tiên chạy đến khi ta gặp hoạn nạn. Đó gọi là túi lửa tắt đèn có nhau. Nhưng sống cạnh nhau cũng không tránh khỏi những va chạm. Tiếng ồn, rác thải, con gà con chó, hay cái cây lấn sang tường rào. Lời dạy thứ 8, nhẫn hàng xóm là biết sống khéo và thuận hòa. Nhẫn ở đây là nghệ thuật đắc nhân tâm và sự khoan dung xã hội. Nếu ta cứ chấp nhặt từng tiếng động nhỏ, từng lời ra tiếng vào của hàng xóm,
thì ngôi nhà của ta là nơi đáng lẽ phải là chốn bình yên sẽ biến thành một pháo đài phòng thủ đầy căng thẳng. Mỗi lần về nhà, nhìn thấy mặt hàng xóm là thấy ghét, thì còn gì là an lạc. Ẩn với hàng xóm là học cách 9 bỏ làm 10, là nụ cười đi trước, lời chào theo sau. Là khi họ lỡ làm phiền mình, hãy thử đặt mình vào vị trí của họ để cảm thông, hoặc dùng lời lẽ ái ngữ nhẹ nhàng để góp ý thay vì quát tháo. Một người biết nhẫn với hàng xóm là người có trí tuệ cảm xúc cao. Họ hiểu rằng tạo ra một môi trường sống thân thiện xung quanh mình chính là tạo ra một lớp lá chắn bảo vệ cho chính gia đình mình. Khi bạn gieo hạt mầm tử tế và nhẫn nại sang nhà hàng xóm, cái cây bình an sẽ tỏa bóng mát che rợp cả hai nhà. Để bạn hiểu sâu sắc hơn về sức nặng của sự thiếu kiên nhẫn và lòng oán giận, tôi xin kể cho bạn nghe một câu chuyện nhỏ. Hãy nhắm mắt lại và hình dung có một chàng trai trẻ, lòng mang đầy những nỗi muộn phiền, uất ức vì những người xung quanh đối xử tệ với mình. Anh ta cảm thấy cuộc đời thật bất công. Anh hận người bạn đã lừa tiền, giận người yêu đã bỏ rơi, và bực bội với cả những người hàng xóm ồn ào. Anh quyết định tìm đến một vị thiền sư sống trên đỉnh núi cao để hỏi cách giải thoát khỏi nỗi khổ này. Vị thiền sư nghe xong câu chuyện, không nói gì, chỉ đưa cho chàng trai một cái bao tải rỗng và một rổ khoai tây. Người nói, cứ mỗi lần con giận ai, hoặc ai đó làm con phật ý mà con không thể bỏ qua, hãy lấy một củ khoai tây, khắc tên người đó lên và bỏ vào bao tải này. Và con hứa với ta, đi đâu cũng phải mang cái bao này theo bên mình. Chàng trai đồng ý. Thời gian đầu, anh thấy việc này thật dễ dàng. Mỗi lần ai làm anh bực, anh lại ném một củ khoai vào bao. Anh cảm thấy thỏa mãn như thể mình đang ghi nợ cuộc đời. Nhưng ngày qua ngày, cái bao tải ngày càng nặng thêm. Tuần đầu tiên, nó chỉ nặng vài cân. Nhưng đến tháng thứ 2, cái bao đã trĩu nặng trên vai anh. Tệ hơn nữa, những củ khoai tây bắt đầu thối rữa. Một mùi chua loét, nồng nặc bốc lên từ cái bao tải. Nước từ những củ khoai thối rỉ ra, chảy xuống lưng áo anh, nhớp nháp và khó chịu vô cùng. Đi đâu người ta cũng tránh xa anh vì mùi hôi thối. Ăn cơm, anh cũng phải vác cái bao nặng trịch. Đi ngủ cũng phải ôm nó. Thậm chí đi vệ sinh cũng không được rời. Cơ thể anh đau nhức rã rời. Tinh thần anh kiệt quệ vì mùi hôi và sức nặng. Cuối cùng, không thể chịu đựng nổi nữa, anh leo lên núi tìm vị thiền sư. Vừa đi vừa thở dốc, cái bao tải như muốn đè gãy lưng anh. Vừa gặp thầy, anh quăng cái bao xuống đất cái phịch, vừa khóc vừa nói, thầy ơi, con không chịu nổi nữa rồi. Nó nặng quá và nó thối quá. Con mệt mỏi lắm rồi. Vị thiền sư mỉm cười hiền từ, nhìn chàng trai và nhẹ nhàng nói, con thấy không? Lòng oán giận và sự thiếu kiên nhẫn trong tâm con cũng giống như những củ khoai tây thối đó. Khi con không chịu nhẫn, không chịu buông bỏ lỗi lầm của người khác, con nghĩ là con đang trừng phạt họ sao? Không đâu, con đang trừng phạt chính mình. Con đang vác trên vai khối rác rưởi bốc mùi mỗi ngày. Người ta làm con đau một lần, nhưng vì con cứ giữ mãi trong lòng, con tự làm mình đau gấp ngàn lần, thối rữa tâm hồn mình mỗi ngày. Ấy, chàng trai sững sờ. Anh nhìn đống khoai tây thối rữa, rồi nhìn lại đôi vai trầy xước của mình. Thiền sư nói tiếp, muốn bình yên, cách duy nhất là đổ bỏ nó đi. Bạn thân mến, câu chuyện của chàng trai kia có giống câu chuyện của bạn không? Chúng ta có đang vác trên vai bao tải khoai tây nào không? Những chuyện nhỏ nhặt ở công ty, những xích mích với vợ chồng, những nỗi bực dọc với hàng xóm, đó chính là những củ khoai tây. Nếu bạn không học chữ nhẫn, nghĩa là không học cách buông xả ngay lúc đó, mà cứ gom nhặt vào lòng, thì bạn đang tự biến tâm hồn mình thành một kho chứa rác. Nhẫn không phải là nén vào, mà là nhận diện và buông ra. Nhẫn là thấy củ khoai tây đó, mỉm cười và nói, thứ này không thuộc về mình, và nhẹ nhàng đặt nó xuống bên đường, chứ không bỏ vào túi. Hãy tự hỏi mình ngay lúc này, hôm nay mình có đang vác củ khoai nào không? Nếu có, hãy thở ra và buông nó xuống. Bạn xứng đáng được nhẹ nhõm, xứng đáng được thơm tho như đóa sen, chứ không phải nặng nề như bao tải khoai thối ấy. Từ câu chuyện chiếc bao tải, chúng ta đi sâu hơn vào cội nguồn của sự bình yên. Đó là sự thấu hiểu về vô thường. Tại sao chúng ta khổ?
Tại sao chúng ta thiếu kiên nhẫn? Là vì ta mong cầu mọi thứ phải thường hằng, phải mãi mãi theo ý ta. Ta muốn người thân mãi khỏe mạnh, muốn tình yêu mãi nồng nàn như ngày đầu, muốn người đời mãi tử tế với ta. Nhưng bản chất của vũ trụ là thay đổi. Cảm xúc là vô thường. Cơn giận đến rồi sẽ đi, như một cơn mưa rào. Tại sao ta lại để một cơn mưa rào làm ướt sũng cả cuộc đời mình? Hoàn cảnh là vô thường. Khó khăn hôm nay ngày mai sẽ khác. Người làm ta bực hôm nay, biết đâu ngày mai họ sẽ là ân nhân, hoặc họ sẽ đi xa mãi mãi. Nhờ có khổ đau, ta mới hiểu giá trị của hạnh phúc. Nhờ có những người làm trái ý, ta mới có cơ hội rèn luyện nội lực của mình. Nếu cuộc đời toàn là thảm đỏ và hoa hồng, thì làm sao ta biết được mình mạnh mẽ đến đâu? Hãy thay đổi góc nhìn. Những người thử thách lòng kiên nhẫn của bạn thực ra là những vị Bồ Tát nghịch hạnh. Họ đến để giúp bạn học bài học về sự bao dung. Họ đến để mài cho viên ngọc tâm hồn bạn sáng lên. Cảm ơn người nóng tính vì dạy ta sự điềm tĩnh. Cảm ơn người gian dối vì dạy ta sự chân thật. Cảm ơn những nghịch cảnh vì dạy ta sự kiên cường. Khi bạn nhìn mọi thứ bằng con mắt của vô thường và biết ơn, chữ nhẫn không còn là sự chịu đựng nữa. Nó trở thành sự thưởng thức. Bạn thưởng thức cả những nốt trầm, nốt bổng của bản nhạc cuộc đời. Bạn bình thản đi qua dông bão với nụ cười trên môi, vì bạn biết rồi mọi chuyện cũng sẽ qua. Chào bạn, người bạn tri kỷ trên hành trình tu dưỡng tâm hồn. Chúng ta đã cùng nhau đi một chặng đường rất dài, băng qua những gành thác của cảm xúc, soi rọi vào những góc khuất của các mối quan hệ, và học cách buông xuống những gánh nặng vô hình. Bây giờ, khi tâm trí đã dần tĩnh lặng như mặt hồ sau cơn mưa, tôi mời bạn bước vào phần cuối cùng. Đó là phần thiêng liêng và sâu lắng nhất. Đây là lúc ta nâng tầm cái nhìn của mình lên cao hơn, thoát khỏi những vụn vặt đời thường, để chạm vào sự mênh mông của vũ trụ, để thấy rằng bình yên thực sự không nằm ở việc thế giới có yên hay không, mà nằm ở việc tâm ta có tĩnh hay không. Bạn thương mến, có bao giờ bạn tự hỏi, 100 năm trước thì ta chưa có, 100 năm sau có cũng như không? Cuộc đời này thực chất chỉ là một quán trọ ven đường. Chúng ta là những lữ khách ghé qua, nghỉ chân vài chục năm, rồi lại tiếp tục hành trình vô tận của linh hồn. Tất cả những gì ta đang tranh đấu, đang sân si, đang đau khổ vì nó, tiền bạc, danh vọng, lời khen tiếng chê, hay cả những mối hận thù, đến cuối cùng ta có mang theo được gì không? Hay tất cả cũng chỉ như sương khói, tan biến khi bình minh lên? Nếu coi cuộc đời là một giấc mộng dài, thì tại sao ta lại phải biến giấc mộng ấy thành ác mộng bằng sự nóng giận và thiếu kiên nhẫn? Khi bạn đứng trước biển cả mênh mông, hay ngước nhìn bầu trời đầy sao vĩnh cửu, bạn sẽ thấy nỗi buồn của mình bé lại, bé xíu như một hạt cát. Hiểu được đời là mộng, ta sẽ học được cách nhẫn một cách nhẹ tinh. Ý không phải ta cam chịu, mà là ta không còn thấy nó quan trọng nữa. Ai đó mắng ta, chỉ là tiếng gió thổi qua tai trong quán trọ trần gian. Ai đó tranh giành với ta, chỉ là trò chơi của những đứa trẻ trên bãi cát thời gian. Khi tâm bạn rộng mở như hư không, thì không có mũi tên nào bắn trúng bạn được. Bạn trở nên trong suốt. Những thị phi ồn ào sẽ đi xuyên qua bạn mà không để lại vết xước nào. Đó là cảnh giới cao nhất của chữ nhẫn. Nhẫn mà như không nhẫn. Vì có gì đâu để mà phải nhẫn. Nhẫn đời, nhẫn thua, nhẫn người nóng, người bướng bỉnh, nhẫn cha mẹ, anh chị, vợ chồng, hàng xóm. Tất cả những phép thực hành ấy chung quy lại là để xây dựng cho bạn một hải đảo tự thân. Cuộc đời này là vô thường, là vạn biến. Hôm nay vui, mai buồn. Hôm nay hợp, mai tan. Hôm nay thành công, mai thất bại. Nếu ta cứ để tâm mình chạy theo hoàn cảnh bên ngoài, ta sẽ mãi mãi là con rối bị giật dây. Người ta khen thì ta cười, người ta chê thì ta khóc. Hạnh phúc của ta nằm trong túi người khác. Chữ nhẫn giúp ta thu hồi quyền làm chủ đó. Nhẫn là chiếc neo giữ con thuyền tâm thức đứng yên giữa bão tố. Tâm bất biến không phải là vô cảm như gỗ đá, mà là thấu hiểu sâu sắc bản chất của sự việc, nên lòng không còn gợn sóng. Giống như đóa sen kia, nó không chê bùn bẩn, nó cũng không cố gắng chạy trốn khỏi đầm lầy. Nó nhẫn nại cắm rễ sâu vào bùn, dùng chính những chất dinh dưỡng hôi tanh ấy để nuôi dưỡng sự thanh khiết của mình.
Hãy biến những khó khăn, những người làm khổ bạn thành buồn. Đừng ghét họ. Hãy dùng họ làm chất liệu để nuôi dưỡng đóa hoa từ bi và trí tuệ trong lòng bạn nở rộ. Không có buồn, không có sen, không có khổ đau, không có sự giác ngộ. Hãy sống như một ngọn núi. Mây có thể bay qua, mưa có thể rơi xuống, tuyết có thể phủ trắng, nhưng núi vẫn là núi. Dù ai nói ngã nói nghiêng, lòng ta vẫn vững như kiềng ba chân. Đó chính là sự an nhiên tuyệt đối. Và bây giờ, trước khi khép lại hành trình này, tôi mời bạn hãy đặt tay phải lên trái tim mình. Hãy cảm nhận nhịp đập đang duy trì sự sống cho bạn. Hãy cho phép tôi được gửi đến bạn và vũ trụ một lời nguyện cầu từ ái. Bạn có thể nhẩm theo tôi để năng lượng bình an này thấm đẫm vào từng tế bào cơ thể bạn. Nguyện cho lòng tôi từ nay rộng lớn như dòng sông, biết chảy trôi êm đềm qua những ghềnh thác, biết cúi mình trước núi cao và biết bao dung ôm trọn mọi phù sa, rác rưởi để làm trong sạch chính mình. Nguyện cho đôi mắt tôi nhìn thấu được nỗi khổ đau đằng sau sự giận dữ của người khác, để thay vì trách móc tôi biết thương cảm, thay vì quay lưng tôi biết dang tay. Nguyện cho đôi tai tôi biết lắng nghe những điều chưa nói, biết nghe tiếng thở dài của cha mẹ, biết nghe nỗi niềm của người thương và biết nghe tiếng thầm thì của thiên nhiên để thấy mình không bao giờ cô đơn. Mong rằng khi gặp chuyện trái ngang, tôi có đủ sự điềm tĩnh của mặt đất. Khi gặp người nóng nảy, tôi có đủ sự mát lành của dòng suối. Khi gặp sự hiểu lầm, tôi có đủ sự im lặng của khoảng không. Nguyện cho tôi biết nhẫn. Nhẫn không phải là nhục, mà nhẫn là thương. Thương mình nên không để mình sân hận, thương người nên không muốn gieo thêm nghiệp báo. Ít cầu chúc cho cha mẹ tôi được an vui tuổi già, anh chị em tôi thuận hòa, vợ chồng tôi son sắc, và những người xung quanh tôi đều tìm thấy bến bờ an lạc. Nguyện cho tất cả chúng sanh đều biết quay về nương tựa chính mình, thắp lên ngọn đuốc của chánh niệm, đi qua những ngày giông bão với nụ cười an nhiên nở trên môi. Bạn thương mến, video này dài, nhưng cuộc đời tu tập chữ nhẫn còn dài hơn thế gấp vạn lần. Sẽ có những lúc bạn quên, sẽ có những lúc bạn lại nổi nóng, lại sân si. Không sao cả. Chúng ta là con người, không phải thánh nhân. Chỉ cần mỗi lần vấp ngã, bạn nhớ lại những lời tâm tình hôm nay. Chỉ cần mỗi khi định buông lời cay đắng, bạn nhớ dừng lại 3 giây để thở, thì đó đã là một thành công vĩ đại rồi. Hãy mang chiếc túi càn khôn của lòng bao dung đi khắp thế gian. Hãy vứt bỏ bao tải khoai tây thối rữa xuống vực sâu, và hãy để trái tim bạn nhẹ tênh như một đám mây trắng. Cảm ơn bạn đã kiên nhẫn. Đúng vậy, bạn đã thực hành chữ nhẫn ngay khi nghe hết bài viết rất dài này, để cùng tôi đi đến tận cùng của cảm xúc. Đó là minh chứng cho thấy hạt mầm của sự an lạc đã có sẵn trong bạn, chỉ chờ ngày vươn chồi nảy lộc. Chúc bạn một đời an nhiên, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Thương mến và trân trọng.